Chú Đại Bi được Long Hoa Giáo Tổ diễn nghĩa sang chữ Quốc ngữ thời Thượng Ngương Thánh Đức. Long Hoa, vô ngại Đại Bi thần chú. Đồng trì tụng: Nam mô Hắc Ra Đắc Na Dạ Gia. Trở về nguồn cội kính cha mẹ trời, lợi ích không thể nghĩ bàn. Chú linh pháp tánh mật tạng Như Lai. Nam mô vô tận hư không, quy y kính lễ tổ tiên cha trời. A Rị Gia học tập nghe lời, mật tạng linh chú khắp thời ứng linh. Bà Lô Yết Đế thinh thinh, quán tâm quán tánh chiếu lên sáng ngời. Trở thông thiện ác ngộ rồi, thước bát ra dạ linh thời ứng linh. Tự tại an trụ tự nhiên, chú linh ấn chú vô biên khắp cùng. Bồ đề giác tánh cao vời, tác đỏa sáng ngời đô lại ứng đô. Cha trời pháp tướng hư vô, khấu đầu đảnh lễ cầu chi cũng thành. Ma ha vô tận tột cùng, phát tâm rộng lớn đại hùng vượt lên. Hằng hà số kiếp cứu dân, làm cho hết khổ vượt qua não phiền. Tác đỏa tận độ khắp cùng, hiệp vào tạng tánh nhiệm màu Như Lai. Ma ha số kiếp vô biên, nương theo đại nguyện độ dân cứu đời. Ca lô đức độ sáng ngời, từ bi thương cả muôn loài chúng sanh. Nika tâm đại bi tâm, đại hùng đại lực phá tan não phiền. Gia là ân đức cha trời, thành tâm đảnh lễ linh thời ứng linh. Án là đức mẹ thiên liêng, Âu Cơ địa mẫu mẹ chung muôn loài. Mẹ trời đức mẹ bao trùm, chỉ cần một niệm thoát cùng họa tai. Linh chú tạng tánh Như Lai, chỉ cần một niệm cũng siêu về trời. Tác bàn ra tự tại cao vời, tánh không tự tánh não phiền biến tan. Phạt duệ xưng tán hồng danh, cha trời địa mẫu ứng linh tột cùng. Chú linh không thể nghĩ bàn, chỉ cần đọc tụng linh thời ứng linh. Số Đắc Na pháp tánh vô biên, thần thông vô hạn khai sanh đất trời. Năng lực thù thắng vô cùng, pháp bảo cội nguồn thù thắng trang nghiêm. Đắc tả thiên bút lời kinh, đại viên cảnh trí ứng linh cha trời. Cầu lên tam bảo cội nguồn, ứng linh linh ứng khắp cùng chở che. Tạng tánh linh chú Như Lai, ứng linh cảm ứng không sai bao giờ. Nam mô tạng tánh cha trời, Đà La Ni Pháp khắp thời hư không. Tất kiến thấy rõ chứng thông, Như Lai mật tánh cha ông cội nguồn. Thành tâm thành ý một lòng, lật đỏa bản ngã nhân hiện quy linh. Y mông pháp nhẫn vô sanh, hiệp vào tạng tánh cha ông nhiệm màu. Linh linh ứng ứng khắp cùng, nhất tâm độc tụng cầu gì cũng linh. A Rị Gia thánh giả vô biên, Phật tiên thánh chúa hiệp theo cha trời. Ứng linh cùng khắp đất trời, ứng theo tạng tánh cội nguồn chuyển xây. Bà Lô Kiết Đế quán soi, phát tâm tận độ hà sa khắp cùng. Thất Phật bảy báo giác lòng, ra vào tự tại nghe nhìn viên thông. Lăng Đà hải đảo núi non, Phổ Đà Nam Hải Quan Âm tịnh thiền. Bà là hiển thị quy quyền, Quan Âm đại sĩ đại từ đại bi. Chú này linh ứng vô biên, chỉ cần đọc tụng tiêu tan khổ sầu. Tiêu tan tai họa ngập đầu, tiêu tan tai họa hận thù tiêu tan. Nam mô thành kính quy y, Na Ra một dạ nhớ ghi thiện lành. Cẩn trì thương hết chúng sanh, cứu dân độ thế đền ơn cha trời. Chú này đọc tụng một lời, tiêu tan tội ác vạn ngàn ức muôn. Hê trị thường phải tịnh tâm, như như vắng lặng không không bến bờ. Ma ha trọng lớn vô ngần, các tường như ý thường hằng tánh chơn. Bàn đà là đại bao dung, xa mế rực rỡ hào quang sáng ngời. Chiếu cùng khắp chốn khắp nơi, Đà La Ni tánh ứng thời ứng linh. Tác bạ tất cả chúng sanh, đại đồng bình đẳng như nhau đại đồng. A tha đậu phú lạc vô bần, cầu chi cũng được là nhờ thiện tâm. Không làm mà cũng có ăn, là nhờ trời đãi trời cho phúc lành. Du bằng tục thế sang giàu, trang nghiêm sự nghiệp cũng nhờ luyện tu. Tánh trời tạng tánh Như Lai, chú tâm trì niệm ứng linh chẳng cùng. A là tục thế đứng đầu, thề dựng tối thắng không gì cao hơn. Cha trời địa mẫu tổ tiên, không gì sánh được anh linh tột cùng. Trở về nguồn cội cội nguồn, thành tâm lễ bái linh thời ứng linh. Tắc bà tắc đa căn thân, linh căn vô nhiễm sạch trong bồ đề. Nama tạng tánh cội nguồn, trinh nguyên trong sạch không gì nhiễm ô. Bà tắc đa thể tánh như như, không thêm không bớt linh linh nhiệm màu. Cội nguồn thể tánh bao trùm, thượng vô đẳng đẳng khắp cùng hư không.